Xin chào tất cả mọi người. Mình là Lê Nguyên Thanh. Năm nay mình 37 tuổi và hiện mình đang sinh sống và làm việc tại thành phố Bắc Ninh. Sau đây thì mình xin chia sẻ đôi chút về những cái trải nghiệm cũng như là cái hành trình tự chữa lành bệnh thoát vị đĩa đệm bằng tri thức 2 chân lý của mình. Và trước kia ấy, thì mình có gặp một số vấn đề về bệnh lý. Hàng ngày thì mình có những cái cơn đau nhỏ ở vùng cổ, thắt lưng và mình cũng bị tê bì chân tay nữa. Thì cơn đau nó có thể kéo dài từ vài ngày, vài tuần hoặc là vài tháng, và nó tăng lên khi mình vận động hoặc là mình đi lại ấy. Mình gặp khó khăn rất nhiều khi mà mình ngồi không có điểm tựa, và khi mình rất lo lắng cho cái tình trạng sức khỏe của mình thì bắt đầu mình có đi khám ở bệnh viện Bạch Mai. Mình khám luôn giáo sư đầu ngành ấy, thì các bác sĩ bắt đầu họ thăm khám, họ có thực hiện các cái thử nghiệm về chức năng thần kinh này, rồi khả năng cảm nhận kích thích. Họ chụp X-quang, chụp cản quang để chuẩn đoán tình trạng bệnh của mình. Sau đó thì họ kết luận là mình bị thoát vị đĩa đệm, và họ khuyên mình là nên điều trị sớm để tránh những cái biến chứng về sau. Bởi vì là họ khuyên cáo là bệnh này của mình á, khi nặng lên là có thể là bị dẫn tới teo cơ, teo chân và bị liệt nửa người nữa. Thì bác sĩ thì họ có dùng các loại thuốc để cho mình sử dụng. Đấy là những cái loại thuốc giảm đau, thuốc giãn cơ, và kết hợp với các cái phương pháp vật lý trị liệu. Mình cũng có áp dụng đầy đủ các cái phác đồ trị liệu của bác sĩ khuyên ấy, nhưng mà tình trạng bệnh của mình nó không cải thiện. Nói không cải thiện thì không phải, nhưng mà nó cải thiện nhưng mà không khỏi hoàn toàn, cải thiện đôi chút thôi chứ không khỏi hoàn toàn. Và mình nói lên mạng tìm vào các cái hội nhóm tham khảo thì mình thấy là phần đông mọi người bị bệnh như mình ấy, thì vẫn phải sống chung với bệnh, chứ rất ít người có thể khỏi hoàn toàn. Lời khuyên chung đối với cái bệnh này á, thì thường là vẫn là tập luyện thể dục thể thao để tăng cường sức khỏe, tăng độ dẻo dai cho các cái cơ cạnh cuộc sống ấy, không mang vác nặng, không vận động quá sức, rồi tránh ngồi làm việc sai tư thế. Và có một cái rất là khó khăn nữa là khuyến cáo là phải duy trì cân nặng phù hợp để giảm áp lực lên cuộc sống, chứ chưa một cái phương thuốc hay là một cái cam kết nào của bác sĩ là có thể là nói là chữa hoàn toàn cái bệnh này cả. Và ngoài cái vấn đề về bệnh lý ấy, thì mình cũng gặp một chút vấn đề về tâm lý nữa. Có thể các cái vấn đề về mất ngủ, rối loạn lo âu, trầm cảm, ảo thanh ảo giác hay tâm thần phân liệt thì mình không bị, nhưng mà mình gặp chút vấn đề về kiểm soát cảm xúc. Mình vốn dĩ là một người ít nói, trầm tính. Từ bé đến lớn thì mình cũng có cuộc sống bình thường như bao bạn bè cùng trang lứa thôi. Nhưng mà đến khi mình trưởng thành, mình đi làm ấy, và nhất là khi mà mình lấy vợ ấy, thì cái tính cách của mình mới biểu hiện ra nhiều vấn đề. Tức là mình quá nghiêm túc trong mọi vấn đề, nên là mình hay gặp khó khăn trong sự kết nối với người thân và đồng nghiệp. Còn đối với vợ con thì mình rất hay cáu gắt, mình rất là nghiêm khắc. Có những cái thời điểm vợ chồng mà bất đồng ý kiến ấy, mình còn có những cái hành động, lời nói gây tổn thương đến vợ rất là nhiều nữa. Rồi các cái cảm xúc tiêu cực như là những cái sự oán trách này, buồn bã, đau khổ, tức giận, ghen tị ấy, thi thoảng cũng xuất hiện ở trong đầu mình, và chúng khiến mình cảm thấy không thoải mái khi giao tiếp với người khác. Thậm chí là mình còn không thích chính bản thân mình luôn ấy. Những cái cảm xúc tiêu cực ấy nó làm cho mình giảm đi cái sự tự tin, năng nổ, nhiệt huyết đối với cuộc sống, điều mà một người trẻ như mình đáng nhẽ ra là không nên có. Cái tình trạng này nó kéo dài nhiều năm, và mình cũng từng tìm cách để mình cải thiện bằng cách là mình sử dụng lý trí để kiểm soát. Mình tập thư giãn đầu óc bằng một số phương pháp như là ngồi thiền, đọc sách, chạy bộ, nghe nhạc và trò chuyện cùng những người bạn mà mình tin tưởng ấy. Nhưng mà những cái phương pháp trên thì vẫn không giúp được mình thay đổi nhiều, và mình chợt nhận ra rằng là mình đang cố gắng ép và nén chặt cảm xúc để nó không bộc phát ra, chứ không phải là mình kiểm soát nó. Những cái sự đau khổ ở bí bách trong tâm mình thì nó vẫn còn, và đôi khi những cái suy nghĩ tiêu cực ấy nó vẫn biểu hiện ra thành những cái hành động gây tổn thương cho những người mà tương tác với mình. Ngoài ra là trước khi biết đến hệ thống tri thức 2 chân lý thì mình cũng rất thích tìm hiểu về các cái pháp môn tu tập để giải thoát.
Mình có tìm hiểu một số kinh sách trong các cái tôn giáo, các cái dòng đạo, nhưng thực sự là không một cái tri thức nào khiến cho cái trí tuệ của mình nó cảm thấy thỏa mãn cả. Và bản thân mình thì rất tin vào nhân quả luân hồi. Tận sâu bên trong sâu thẳm trong linh hồn của mình ấy, thì luôn luôn có tồn tại một câu hỏi rằng là nếu như con người có linh hồn ấy, thì linh hồn đó được sinh ra như thế nào, sinh ra từ đâu đó. Và chia sẻ với mọi người là một cái dấu mốc rất là quan trọng đối với cuộc đời mình là vào những cái năm 2017, 2018 ấy. Trong một cái lần lang thang trên mạng thì mình tình cờ biết đến nhóm có tên là Giải đáp tất cả về tâm linh. Thì mình đã vào nhóm và đọc các cái bài viết giải thích về các cái vấn đề về tâm linh, tôn giáo, thì mình thấy rất là hay, rất là hợp lý. Những cái vấn đề về tâm linh như là ma quỷ họ là ai này, rồi hầu đồng, rồi thần thánh sang ta, rồi các vấn đề về bùa ngải, vong ốp nhập này nọ đều được lý giải dưới góc nhìn rất là khoa học. Nó không ma mị như những cái gì mà trước kia mà mình từng được biết ấy. Và càng đọc ấy thì mình càng thấy say mê. Mình đọc ngấu nghiến hết tất cả những cái bài viết mà đã được đăng ở nhóm. Khi mà niềm tin vào tri thức đủ lớn ấy, thì mình bắt đầu có những ý nghĩ là muốn gặp trực tiếp người thầy đã viết ra tri thức này. Và mình có mang câu chuyện mình viết đến tri thức để mình kể với vợ mình. Và mình cũng nói về việc là mình sẽ đến lớp học gặp người thầy đang chia sẻ tri thức này. Thì có một cái điều trớ trêu ấy là cái ngày đấy lại có những cái hội nhóm tôn giáo đang nổi lên rất là nhiều. Họ có những cái nghi lễ kỳ dị, những cái giáo quy kỳ lạ như là không quan hệ vợ chồng này, không thờ cúng tổ tiên này, không lao động sản xuất, và phải bỏ vợ, bỏ gia đình để đi theo đức tin của họ. Vậy nên là vợ mình cũng rất là hoài nghi. Vợ thì không phản đối đâu, nhưng mà cũng khuyên mình là nên xem xét và cân nhắc kỹ trước khi làm những cái việc gì đấy để vợ con sau này không phải khổ. Nhưng mà là không hiểu sao trong người mình ấy, có những cái thôi thúc khiến những cái ngày sau đấy mình không ngừng suy nghĩ về tri thức. Rồi mình vẫn quyết định là mình đến trực tiếp lớp học của thầy. Ngày đầu tiên đến lớp học ấy, thì khi đấy là lớp học là một văn phòng trên một cái tòa nhà cao tầng. Mình nhớ là tòa Lê Đức Thọ ở Mỹ Đình 2, Từ Liêm, Hà Nội. Ấn tượng đầu tiên của mình là được khi đến lớp học ấy, là được những cái người học trước ấy, mọi người đón tiếp, mọi người rất là thân thiện, rất là gần gũi, mọi người trò chuyện, mọi người hướng dẫn cho mình vào lớp học rất là nhiệt tình luôn. Và những cái ngày đầu mà mình ngồi nghe các cái bài giảng của thầy ấy, thì mình cũng chưa hiểu lắm đâu, chưa hiểu, nhưng mà mình vẫn rất tin tưởng người thầy đang chia sẻ tri thức kia. Nói về thầy thì khi gặp thầy thì thầy cũng không như là mình nghĩ, không như là mình hình dung. Mình cứ nghĩ rằng thầy phải là một người đứng tuổi này, nghiêm nghị, khó gần và ăn mặc theo một phong thái rất là riêng. Nhưng mà không phải vậy. Thầy lại còn rất là trẻ, ăn mặc rất là đời thường. Thầy cũng rất là gần gũi với mọi người. Nói chuyện với ai thầy cũng dùng những câu từ rất là bình dị. Thầy luôn khiêm nhường và kính trọng với những người hơn tuổi mình, chứ không nhận mình là thầy của ai cả. Và thầy cũng gọi mình là em và xưng là anh thôi. Thì thời gian đầu mình học thì cũng có những cái biểu hiện xung đột nhẹ thôi, căng tức đầu, nhiều khi là chếnh choáng như là kiểu say tàu xe ấy. Và thực sự là ban đầu mình học là với tâm thế là phá mê khai ngộ, muốn được sáng tỏ nhiều hơn các vấn đề về phong thủy, tâm linh, tôn giáo. Nhưng mình lại không ngờ là càng học thì càng thấy là tri thức mang lại giá trị rất là lớn. Nhất là thông qua việc học tri thức ấy, mình lại khỏi được bệnh nan y. Nó thực sự là như một phép màu đối với mình. Và tri thức giác ngộ của thầy thì hoàn toàn khác với lại mọi tri thức trong các cái tôn giáo hay là bất kỳ quan điểm về triết học nào mà mình đã từng học. Và thầy chỉ ra cho mọi người thông tin sự thật của vạn vật trong và ngoài vũ trụ, chỉ ra con đường giải thoát bằng những cái hành động nhỏ nhất trong cuộc sống của con người. Tri thức thì không cho phép ai được từ bỏ gia đình, bỏ vợ chồng hay con cái để tìm một nơi thanh tịnh nào đấy tu hành, để tìm một nơi thanh tịnh nào đấy để truy tìm cái sự giác ngộ. Và cũng không cho phép mọi người gây tổn thương cho nhau, cho muôn loài. Và thầy có nhắc rằng những cái hành động đấy là những cái hành động hoại diệt chính bản thể mình. Có một cái trải nghiệm mà bản thân mình cũng nhớ rất là rõ.
Đó là thời điểm đầu khi mà thầy giảng về tri thức, có nói về cội nguồn của linh hồn, cội nguồn về con người là từ đâu tới, thì mình cũng nghi ngờ và không tin hẳn. Vì bấy lâu nay là mình bị những cái thông tin của xã hội, của tôn giáo và ý thức hệ thông qua trường lớp có nói rằng là con người thì được tiến hóa từ khỉ vượn, và cái thông tin này nó ăn sâu vào trong hệ tư tưởng của mình. Nhưng mà thông qua những cái bài giảng tiếp theo của thầy ấy, thì mình cũng tiếp nạp thêm những cái thông tin sự thật, và mình cũng bắt đầu thay đổi suy nghĩ này. Kết hợp với việc mình tìm tòi thêm một cái số thông tin liên quan đến nội dung này, thì mình thấy rằng là có một số nhà khoa học, nhà di truyền học ngày nay thì qua nhiều năm họ nghiên cứu ấy, thì chính họ cũng phải thốt lên rằng là nguồn gốc của nhân loại xuất hiện như một phép màu luôn. Và tất cả những cái suy đoán về thuyết tiến hóa nó là sự quá mơ hồ, thiếu quá nhiều điều kiện để thỏa mãn cho sự sống có thể xảy ra. Và khi họ phân tích giải mã về gen thì chính họ cũng thấy rằng mã gen nó chính là cuốn cẩm nang sự sống vô cùng phức tạp, và đã được thiết kế lên kế hoạch rất là tinh vi bởi một cái siêu trí tuệ nào đấy cao hơn con người rất là nhiều lần. Và như mình thấy ấy, về yếu tố bệnh tật ấy, thì khoa học cũng chỉ kết luận nguyên nhân của bệnh thường là do môi trường sống và do di truyền từ bố mẹ ấy. Và thật đáng tiếc là khoa học ngày nay thì cũng chỉ mới phát hiện ra như vậy thôi. Cái quan trọng nhất là yếu tố di truyền từ linh hồn, tuệ linh, thì lại chưa được công nhận hay là được tìm ra. Và mình cũng hy vọng là trong tương lai gần nhất nhân loại sẽ đón nhận cái thông tin này. Con người sẽ biết được sự thật về cội nguồn, về vị tuệ linh đầu tiên. Với mình thì Ngài chính là nhà thiết kế sự sống vĩ đại nhất. Và nói đến đây thì mình thực sự là cảm thấy rất là may mắn. Không chỉ may mắn với nhiều người trên trái đất này, mà còn may mắn hơn tất cả các cái đồng môn theo học cùng thời điểm với mình nhé. Là vì vị trí địa lý của mình rất gần với địa điểm lớp học. Vì vậy mà mình có cơ duyên được học gần như là đầy đủ các cái buổi giảng, các cái khóa học mà thầy tổ chức. Điều đó giúp cho mình có cơ hội được trao đổi thảo luận nhiều hơn với thầy, các anh chị em đồng môn, giúp mình có thêm động lực học và tiếp nạp ứng dụng tri thức vào cuộc sống được tốt và hiệu quả hơn rất là nhiều. Và thông qua những cái bài giảng của thầy thì mình bắt đầu cũng tự trả lời được những cái câu hỏi lớn nhất của một đời mình luôn. Những cái câu hỏi mà bấy lâu nay không có bất kỳ ai sống ở nhân gian cũng đều đang truy cầu, mà không một cái hệ tư tưởng trong tôn giáo, trong triết học nào mang lại được. Đó là những cái câu, đó là ta là ai này, ta từ đâu tới này, nhiệm vụ ở nhân gian này để làm gì, và chết đi ta sẽ về đâu. Giá trị chủ tri thức thì không chỉ dừng lại ở đấy đâu. Và cái vấn đề về bệnh thoát vị đĩa đệm của mình ấy, nó khỏi hoàn toàn và không tái phát luôn. Những cái công việc như mang vác nặng đối với mình không còn khó khăn nữa. Điều mà trước khi bị bệnh thì mình cũng không dám nghĩ tới. Còn nếu các bạn mà có hỏi vì sao mình nghe lại khỏi được, rồi cơ chế nào có thể giúp mình khỏi được ấy, thì các bạn có thể tìm hiểu kỹ hơn thông qua fanpage hoặc là Facebook nhóm tâm bệnh tâm linh và giác ngộ, hoặc là tìm hiểu qua kênh YouTube Author Hoàng. Vì một vài lời dẫn này trong video rất là ngắn, mình cũng không thể chia sẻ đầy đủ được. Và một điều nữa là những cái suy nghĩ tiêu cực trước kia của mình ấy, cũng hoàn toàn biến mất. Mình không còn đè nén cảm xúc của mình nữa. Thay vào đó là mình kiểm soát được cảm xúc rồi. Tình cảm vợ chồng thì cũng ngày càng tốt hơn. Các cái mối quan hệ đối với người thân, người đồng nghiệp, người anh em cũng cải thiện hơn rất là nhiều. Mình đã thay đổi hoàn toàn. Mình biết đồng cảm thông, yêu thương và giúp đỡ những cái người mà mình gặp. Và chính những cái người thân, người bạn bè, người đồng nghiệp ấy cũng kêu: ồ Thanh ơi, sao dạo này thay đổi nhiều thế, thay đổi tích cực thế. Điều tuyệt vời nhất là khi mình thay đổi thì mình có chia sẻ tri thức, giác ngộ đến với vợ, thì vợ đón nhận rất là tích cực. Vợ mình cũng học theo và động viên mình là cố gắng học sâu, học nhiều để sau này mang những cái giá trị của tri thức đi giúp đỡ những cái người gặp khó khăn. Và
Và mình cũng hy vọng rằng thông qua cái câu chuyện của mình cũng có một phần, một chút củng cố thêm niềm tin đối với các bạn, các cô chú anh chị nào đang gặp các cái vấn đề về khó kiểm soát cảm xúc, về các cái bệnh lý như là cơ xương khớp. Mọi người có thêm động lực để tự chữa lành cho chính bản thân mình. Và nhân tiện đây thì mình cũng xin phép gửi đôi lời tới thầy Trường. Thực sự là nói đến đây thì em cũng cảm thấy rất là xúc động. Không biết dùng cái từ hoa mỹ hay từ hay như thế nào để thể hiện được tình cảm của em đối với thầy cả. Chỉ biết nói một lời tri ân thật sự sâu sắc tới thầy, tới những cái người đồng môn trong những năm tháng qua đã giúp đỡ em. Và tri thức không có giới hạn. Lòng biết ơn của em cũng luôn mở rộng theo những cái giá trị của tri thức. Xin tri ân thầy rất là nhiều ạ. Cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe câu chuyện của mình. Xin chào tất cả mọi người ạ.